Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay lại với kênh của mình ha. Thì nếu như mà năm ngoái thì chúng ta đang nói về cái sự thống trị của Midjourney trong màn ảnh thì năm nay chắc chắn là cái cuộc đua khốc liệt AI là về video ha. Và ngay trong lúc này đây thì một cái tin tức cực kỳ nóng hổi là mình vừa mới tìm hiểu được là Kling AI cái bản 3.0 nó sắp ra mắt rồi. Thì nếu mà chúng ta đều biết á thì cái con Kling AI 2.6 hiện tại đã là một trong những cái model tạo video AI tốt nhất thị trường rồi. Nhưng mà theo những thông tin rò rỉ mà mình tổng hợp được từ các blog của Hitfield và các diễn đàn công nghệ thì cái phiên bản 3.0 này nó không chỉ là một bản nâng cấp nhẹ mà nó còn dự báo là một cú nổ lớn thực sự luôn. Vậy thì cái Kling AI 3.0 này nó có gì mà khiến cho mọi người mong chờ đến thế, thì liệu nó có khắc phục được những cái điểm yếu chí mạng của phiên bản cũ hay không? Trong video dài hơi ngày hôm nay thì mình cũng sẽ đi sâu và phân tích 5 cái nâng cấp đáng giá nhất của Kling 3.0 và cách chúng ta để mà chuẩn bị đón đầu cái xu hướng này nhé. Thì điều đầu tiên ha, và cũng là điều mà anh em làm phim quảng cáo hay quan tâm nhất là cái chất lượng hình ảnh. Thì hiện nay Kling 3.0 sẽ có khả năng tạo ra video với chất lượng 4K tự nhiên cùng tốc độ khung hình là tới 60 fps luôn. Tại sao điều này quan trọng? Là hãy nhìn vào cái thực tế hiện tại đi. Ngoài các model AI bây giờ bao gồm cả Link 3.2.6 thì khi xuất file ra thì mình chỉ nhận được cái độ phân giải là HD hoặc là Full HD thôi, 720 hoặc là 1080 thôi. Muốn nét hơn thì mình phải chọn upscale lên, mà cái tính năng upscale này thì nó tốn cái nó rất là mất thời gian và nó tốn rất là nhiều redit luôn. Và ví dụ như cái model VO3 đi, để nâng cấp một video lên 4K thì bạn phải mất trung bình từ 5 phút chờ đợi và tốn khoảng 50 redit cho một lần thao tác. Nó là một cái chi phí cực kỳ lớn về tiền bạc lẫn cả thời gian luôn. Trong khi đó thì cái nhu cầu xem YouTube trên Smart TV màn hình lớn đang tăng chóng mặt. Nếu Kling mà nó cho phép mình xuất thẳng 4K ngay từ đầu luôn thì đây sẽ là một cái tính năng mà ăn tiền ha, giúp cho anh em làm các TVC quảng cáo, các video thương mại hay phim AI chất lượng cao. Nó bỏ qua được hoàn toàn cái bước trung gian và tiết kiệm được hàng đống Redis và cái thời gian render video. Rồi, cái tính năng thứ hai mình muốn nhắc tới đây là cái độ dài ha. Cái độ dài của video bây giờ thì đó là một cái thông tin rất là thú vị mà mình tìm thấy, đó là cái độ dài video. Nếu mà bạn đang dùng Kling 2.6 thì bạn sẽ thấy giới hạn tối đa của chúng ta chỉ là 10 giây thôi. 10 giây là nó là chỉ đủ cho các video. Đây, mình sẽ cho các bạn xem thử cái video Kling 2.6 nè. Hiện giờ bản Kling 2.6 này các bạn chỉ có thể tạo được video 10 giây. Nó chỉ đủ cho các clip TikTok ngắn thôi, nhưng mà để kể một cái câu chuyện dài và có chiều sâu thì nó cực kỳ khó luôn. Tuy nhiên thì cái bản Kling 3.0 này thì nó được là sẽ cho rằng hỗ trợ tạo video dài tới 60 giây lận. Con số này cho thấy là một cái tham vọng rất là rõ ràng của Link trong việc cạnh tranh trực tiếp với các ông lớn về video như là VO3 và Sora. Rồi. Rồi nếu mà mình cũng phải nhìn nhận một cái thực tế là một cái video mà khi mà nó càng dài á, thì một cái điều khó khăn á, là nó đồng nhất nhân vật. Không phải cứ video dài là hay ha. Tại vì một cái video dài 60 giây nhưng mà các khung ảnh nó rời rạc, mọi thứ nó không có liên kết với nhau thì video dài 60 giây nó rất là vô nghĩa. Mình chỉ cần một cái video ngắn tầm 30 giây thôi nhưng mà mọi thứ nó liền lạc lành mạch với nhau, thì nếu mà Kling có thể làm được thì đây sẽ là một cái bước đột phá lớn trong cái ngành làm phim với AI này. Rồi ở cái tính năng tiếp theo á, là tính năng mà mình có thể chỉnh sửa văn bản bằng vật lý nữa. Mình có thể chỉnh sửa video bằng văn bản luôn. Hãy tưởng tượng như là bạn đã có một cái cảnh quay mà nó ưng ý được 90% rồi, nhưng mà bạn chỉ cần muốn đổi cái màu áo nhân vật, muốn thêm một cái hiệu ứng cháy nổ hay thêm một cái bối cảnh của phía sau, thì thay vì các bạn phải tạo một cái video render lại ngay từ đầu luôn và cầu nguyện là con AI nó sẽ không làm hỏng cái cảnh đó, thì với Kling 3.0 bạn chỉ cần nhập câu lệnh chỉnh sửa một cái khu vực cụ thể thôi thì tính năng nó sẽ hoạt động như cái inpainting trong xử lý ảnh, giúp tiết kiệm công sức rất là nhiều. Rồi bên cạnh đó thì cái vấn đề về vật lý cũng sẽ được cải thiện.
thì ở cái bản 2.6 này thì mọi thứ nó đã tốt rồi, nhưng khi cái động tác cầm nắm nó nhìn vẫn hơi robot và cứng nhắc ha, thì cái Clean 3.0 này nó sẽ tập trung xử lý các tương tác khó như là cầm nắm vật thể, sự va chạm giữa các nhân vật sao cho nó cực kỳ tự nhiên luôn. Điều này cực kỳ quan trọng ha, cho các cảnh phim hành động hoặc là các cảnh quay mà nó yêu cầu có một cái kỹ xảo cao. Thì giờ mình nghe sơ qua thì con Clean 3.0 này thực sự là một cái vật phần cứng đúng không các bạn? Nhưng mà đừng vì chờ đợi mà bỏ qua cơ hội ngay bây giờ, thì trong lúc mà chờ đợi cái bản 3.0 chính thức ra mắt ha, các bạn có thể tận dụng được cái sức mạnh của Clean 2.6 ở trên nền tảng Hitfield AI để mà luyện tay nghề. Hiện tại thì Hitfield đang tích hợp rất là tốt cái model này. Cách dùng rất là đơn giản thôi, các bạn chỉ cần truy cập Hitfield AI và chọn video, chọn model Clean 2.6 và các bạn có thể tải ảnh tham chiếu lên để cho nhân vật được để cho được cái kiểm soát nhân vật tốt hơn. Đặc biệt là mình khuyên các bạn là nên thử ngay cái tính năng motion control này. Đây là một tính năng giúp bạn tạo ra được những cái video viral triệu view trên TikTok bằng cách điều khiển chuyển động nhân vật theo ý muốn ha. Hãy làm quen nó ngay hôm nay để khi mà Clean 3.0 ra mắt được thì các bạn sẽ có cái khả năng motion control. Chúng ta đã có sẵn những kỹ năng để có thể làm chủ cái công cụ này. Thì bây giờ mình sẽ để cái đường link đăng ký wireless với danh sách chờ và trên trải nghiệm Clean 2.6 ở dưới phần mô tả. Ngay khi Clean 3.0 ra mắt, mình sẽ làm một video hướng dẫn chi tiết từng bước cho anh em. Nếu thấy cái video này hữu ích thì các bạn hãy và giúp bạn cập nhật được thông tin giá trị thì đừng quên nhấn like, share và đặc biệt là cái nút đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này khá là dài này.